Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Movie Hoa nở trong bụi là debut Trần Phi Vũ, từ đạo diễn đội ngũ sản xuất đến các diễn viên chính đều có mối quan hệ tốt với cha mẹ cậu ấy. Họ cũng tình nguyện giúp đỡ Trần Phi Vũ. Trong bộ này Trần Phi Vũ và Trương Tuyết Nghênh có nhiều phân cảnh diễn cùng nhau nhất. Trương Tuyết Nghênh muốn mượn cơ hội này buộc chặt lấy Trần Phi Vũ. Đoàn đội cô ấy đã vài lần biểu thị thái độ tốt với đoàn đội Trần Phi Vũ. Trường Tân Hồ đã khai máy, bộ phim này lâm thời kéo Trần Khải Ca vào đội ngũ đạo diễn. Hiện tại Trần Khải Ca rất muốn đưa Trần Phi Vũ đến thế giới điện ảnh chính kịch. Bộ phim này sẽ để cho Trần Phi Vũ vị trí khách mời. Nam chính là Ngô Kinh và Dịch Dương Thiên Tỷ, gần nhất sẽ có rất nhiều bản thảo châm ngòi dẫn chiến phần diễn của Trần Phi Vũ và Dịch Dương Thiên Tỷ. Phần diễn của Dịch Dương Thiên Tỷ nhiều hơn Trần Phi Vũ chỉ là khách mời. Bộ phim này cũng bị phía trên quản lý. Ngô Kinh và Dịch Dương Thiên Tỷ là nghệ sĩ bên trên điểm danh chọn lựa, bởi vì vấn đề kịch bản mà Trần Phi Vũ không nhập đoàn thời đại của chúng ta. Thực ra cậu ấy và đoàn làm phim đã tranh cãi một thời gian, đoàn làm phim bị chọc tức muốn điên luôn, không còn tha thiết giữ cậu ấy lại nữa. Thời đại của chúng ta là cố tính kéo Trần Phi Vũ vào cọ nhiệt. Nam chính thực chất chỉ có Ngô Lỗi hiện tại nhờ hết vào cụt Đằng Tấn. Bản thân anh hiện tại là một nghệ sĩ tự do, không ký hợp đồng với công ty nào, có thể tự do tìm một nền tảng để dựa dẫm. Ngô Lỗi vốn muốn đi con đường chàng trai cứng rắn, mạnh mẽ, nhưng đoàn đội không nhận được các loại kịch bản này, hiện tại lại cho cậu ấy tiếp xúc với mấy kịch bản thanh xuân, kết quả bị nhà đầu tư trực tiếp chê, hình tượng quá ngắn ngẩm. Phim truyền hình của Tension thời đại của chúng ta, nam chính là Ngô Lỗi và Hầu Minh Hạo. Năm nay Hầu Minh Hạo quay 2 bộ phim liên tiếp. Tension đang tìm cậu tham gia chương trình tống nghệ Gặp Người ở Không Gian Song Song để thay cho Nhậm Hào. Cậu và Tension có rất nhiều hợp tác về phim ảnh. Đoàn đội sẽ nhận chương trình này. Sau 2 hôm liên tục lên hot search, ngày 2 tháng 11 các fan hâm mộ Triệu Lộ Tư đồng loạt thay ảnh avatar đòi bảo vệ quyền lợi cho idol và chất vấn công ty quản lý của Triệu Lộ Tư, yêu cầu công ty điều tra rõ ràng tin tức gần nhất về Triệu Lộ Tư là do ai đứng sau hãm hại. Fan Triệu Lộ Tư nghĩ có người đứng sau hãm hại cô ấy nên mới có các tin tức ầm ĩ tranh cãi mấy hôm nay. Có blogger đưa tin có phải Triệu Lệ Dĩnh và Địch Lệ Nhiệt Ba đang phòng Triệu Lộ Tư bạo. Hot search mấy hôm nay toàn là fan hai nhà Triệu Lệ Dĩnh và Địch Lệ Nhiệt Ba mắng Triệu Lộ Tư. So với Triệu Lệ Dĩnh cô ấy có tuổi trẻ, so với Địch Lệ Nhiệt Ba thì ngọt ngào hơn, nên có thể hiểu là lùm xùm 2 ngày qua của Triệu Lộ Tư là do hai nhà kia đứng sau nhằm đề phòng cô có thể bạo hơn họ. Sau lùm xùm Vu Chính đăng bài trên ốc đảo được cho là mỉa mai Triệu Lộ Tư là trà xanh thì mới đây, biên kịch Vu Chính đã đăng tải một bài viết dài trên Weibo của mình. Tác thẳng Triệu Lộ Tư vì ông chủ của cô gọi điện. Dàn mặt bài đăng đã lên no một hot search. Vu Chính nói Triệu Lộ Tư thiếu nội tâm, trẻ con nhưng không ham công danh lợi lộc. Triệu Lộ Tư bất kể là ngoại hình hay diễn xuất đều là người xuất sắc số 1 số 2, nhất định có cơ hội đi lên đỉnh cao. Trong tay Triệu Lộ Tư có không ít kịch bản, tuy địa vị giới không cao nhưng cô ấy có thể chọn nam chính hợp tác cùng. Gần đây cô ấy nhận một kịch bản muốn hợp tác cùng Tiêu Chiến. Sau khi Tiêu Chiến không may gặp chuyện, rất nhiều người không dám gần cậu ấy nhưng Triệu Lộ Tư thật liều mạng. Gần đây đoàn đội Triệu Lộ Tư chủ động nộp phí bảo hộ cho Sina, muốn cùng Sina hợp tác chiến lược. Cô ấy muốn Sina xóa hot search không tốt của mình. Tuy nhiên phía Sina chưa có đồng ý. Phim truyền hình Băng Tượng Vô Song dự định mời Dương Dương và Kim Thần đóng chính. Dương Dương có không ít kịch bản cải biên từ tiểu thuyết, đoàn đội đang chăm chú lựa chọn. Triệu Lộ Tư về sau cũng sẽ lợi dụng Dương Dương để nâng cao địa vị của mình. Sự việc tranh giành thiên vị trong Thanh Châm Hành quá ồn ào khiến Đài Trung ương lên tiếng kiểm điểm, không ít dân mạng còn lên tiếng chế nhạo bộ phim nên đổi tên thành Tranh Phiên Hành. Những tưởng chuyện này sẽ làm tấm gương cho các fandom khác, nay lại xuất hiện phiên bản Tranh Phiên Hành thứ 2 mang tên Phong Khởi Lạc Dương. Ngay từ khi Phong Khởi Lạc Dương xác nhận dàn diễn viên chính bao gồm Hoàng Hiên, Vương Nhất Bác và Tống Tiến đã bắt đầu tạo nên sự náo nhiệt. Fandom Vương Nhất Bác cùng Tống Tiến gây chiến không ngừng, danh phân hơn về vấn đề phiên vị cho thần tượng. Fan nhà Vương Nhất Bác cho rằng đây là bộ phim nam chủ có 2 nam chính, không có nữ chính, còn phía Tống Tiến lại phản bác bày tỏ phim này có 1 nam chính và 1 nữ chính. Tuy nhiên, không chỉ fan Vương Nhất Bác, Tống Tiến bất mãn mà người hâm mộ Hoàng Hiên cũng chẳng hài lòng chút nào, bất kể diễn viên đóng cùng, đạo diễn hay đội ngũ sản xuất. Bộ phim này thực sự ở mức trung bình so với các tác phẩm trong sự nghiệp của Hoàng Hiên, thế nên fan hâm mộ nam diễn viên không thích dự án này nhưng cũng cố gắng tạm chấp nhận. Mặc dù họ không coi trọng bộ phim này nhưng tuyệt đối không chấp nhận quan điểm song nam chính, đặt ngang hàng Hoàng Hiên và Vương Nhất Bác như nhà ngôi sao sinh năm 1997 bày tỏ. Một người trợ lý của Vương Nhất Bác vì tình hình bệnh dịch nên khi quay về quê trong thời gian ngắn không có cách nào kịp thời trở lại công tác.
sợ bị đuổi việc, Vương Nhất Bắc vì trấn an trợ lý mà còn tăng thêm tiền lương mỗi tháng cho anh ta. Sự kết hợp của hai đại hoa, hai thi yểu sinh hot, Châu Tấn và Vương Nhất Bắc, Lý Băng Băng và Chu Nhất Long. Hình ảnh báo trước của Châu Tấn và Vương Nhất Bắc, Lý Băng Băng và Chu Nhất Long trên ấn phẩm Vogue phim mùa thu đông. Hai tổ hợp kỳ diệu mang tới cảnh mông lung mờ ảo, lại ẩn chứa một câu chuyện bên trong. Trước đó vị chủ biên của tờ Vogue phim xe bài đăng Châu Tấn và Vương Nhất Bắc hợp tác trên bìa Vogue phim với dòng chờ mong doanh số, sau đó sửa thành chờ mong, cái này cũng quá thật lòng đi. Ngày 2 tháng 11 Game PUBG công bố đội hình người đại diện, Vương Nhất Bắc, Địch Lệ Nhiệt Ba, Hoa Thần Vũ, Dương Siêu Việt. Các bạn đã sẵn sàng để chơi game với thần tượng của mình chưa?